Interlink Foundation là tổ chức độc lập, phi lợi nhuận được thành lập để dẫn dắt chiến lược dài hạn và bảo đảm sự phát triển bền vững cho toàn bộ hệ sinh thái Interlink. Quỹ chịu trách nhiệm giám sát quản trị, kiểm toán hoạt động và đảm bảo mọi nguồn lực cũng như các khoản chi liên quan đến Interlink Token được sử dụng minh bạch, hiệu quả và đúng mục tiêu. Bên cạnh đó, Interlink Foundation còn hỗ trợ các nhà phát triển, thúc đẩy đổi mới công nghệ, nâng cao khả năng mở rộng hệ thống và phát triển các giải pháp bảo mật chống máy tính lượng tử, đồng thời kết nối và điều phối nhiều sáng kiến nghiên cứu trên toàn cầu. Mục tiêu của quỹ là xây dựng một hệ sinh thái xoay quanh thanh toán payment và tài sản thực du, với hai token trung tâm Ether và Ethan, tạo ra giá trị sử dụng thực và nền tảng phát triển lâu dài cho cộng đồng. Theo dõi A Ethan Webdien để cập nhật những thông tin mới nhất về hệ sinh thái.